Dùng nước trà để bón cho cây. Các bạn sẽ cho vào, tưới đều lên toàn bộ thân, lá, rễ. Khi chúng ta chăm sóc bằng nước trà thì rễ mọc lên rất là nhiều và khỏe mạnh. Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại trên kênh Mẹo Vặt Cuộc Sống của mình. Hôm nay mình chia sẻ một cách bón phân mới để giúp các bạn có nhiều sự lựa chọn hơn trong việc dùng phân bón cho những cây lan hồ điệp. Và cách làm của mình là dùng nước trà để bón cho cây. Khi chúng ta dùng nước trà thì cây lan hồ điệp sẽ phát triển rất là tốt và bộ rễ phát triển rất là mạnh. Và cách làm của mình thì rất đơn giản. Các bạn có thể dùng trà túi lọc hoặc là trà khô. Và đối với trà túi lọc thì các bạn sẽ cho nước sôi vào. Và tương ứng với một gói trà túi lọc là chúng ta sẽ pha với 1 lít nước để các bạn tưới cho cây. Còn đối với trà khô thì các bạn pha giống như khi chúng ta uống trà bình thường. Khoảng bao nhiêu đây là được rồi. Các bạn sẽ cho vào và chúng ta sẽ cho nước sôi vào. Và mình sẽ đợi cho nước nguội thì sau đó các bạn sẽ tiến hành tưới cho lan. Và sau khi trà đã ra nước màu vàng như thế này thì chúng ta sẽ tiến hành cho vào 1 lít nước. Tức là tương ứng với một gói trà túi lọc, các bạn sẽ pha với 1 lít nước. Và các bạn cho vào bình 1 lít. Sau đó chúng ta sẽ cho nước sạch vào. Ở đây là mình dùng nước máy nha các bạn. Vì tính tiện dụng nên khi chúng ta dùng trà túi lọc để tưới cho lan thì các bạn sẽ tiết kiệm được thời gian nhiều hơn. Sau khi pha xong, các bạn sẽ tiến hành tưới đều lên toàn bộ cây lan, từ thân, lá, rễ. Và đây là một trong những cách an toàn và hiệu quả nhất khi các bạn chăm sóc những cây lan hồ điệp tại nhà. Còn đối với trà khô thì sau khi đã pha xong, các bạn sẽ cho vào cốc nước. Và các bạn sẽ pha với tỷ lệ là 1:10, tức là một cốc nước này sẽ tương ứng với 10 cốc nước sạch. Hoặc là các bạn sẽ cho một cốc này vào 1 lít nước. Và sau đó chúng ta sẽ cho thêm nước sạch vào. Xem thấy hay nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ giúp mình nha các bạn. Và đối với lan hồ điệp, khi chúng ta sử dụng những chất hữu cơ hoàn toàn tự nhiên này thì cây lan hồ điệp sẽ rất là bền vững. Và sau đó các bạn sẽ tiến hành tưới đều lên toàn bộ thân, lá, rễ. Vì trong thành phần của nước trà có chứa rất là nhiều khoáng chất cần thiết cho sự sinh trưởng và phát triển của cây lan hồ điệp. Và trong đó nổi bật nhất đó là nitơ và kali và các yếu tố vi lượng khác. Nó sẽ giúp cho rễ lan phát triển rất là nhanh. Những cây lan này mình đã tưới được khoảng 3 tuần. Tức là mỗi tuần mình sẽ tưới 2 lần vào buổi sáng trước 9 giờ thì rễ phát triển tốt. Và trong nước trà có chứa một cái lượng đạm, do đó những lá lan sẽ to bản, xanh hơn và rất là tươi tốt. Một điều lưu ý là khi các bạn dùng nước trà để chúng ta làm phân tưới cho những cây lan hồ điệp thì khi pha xong các bạn nên tưới liền. Chúng ta không được để qua đêm. Vì nếu các bạn để qua đêm thì trong nước trà nó sẽ sinh ra tính kiềm và nó sẽ làm hư những cây lan này. Và hơn nữa là trong nước trà nó có chứa một cái lượng axit tannic. Thì cái loại axit đó là hoàn toàn tự nhiên và nó sẽ giúp cho cây nhanh phục hồi và khỏe mạnh, xanh tươi tốt hơn rất là nhiều. Và thành phần trong nước trà đặc thì có chứa rất là nhiều tannin, có tính chát. Và cái vị chát đó các bạn thường hay thấy trong sơ dừa. Và nó có cái vai trò bảo vệ và điều hòa sinh trưởng cho cây, phát triển rất là tốt.
Và do có tính kháng khuẩn rất là cao, do đó các bạn dùng nước trà để tưới cho cây thì nó sẽ phòng và trị những cái nấm bệnh gây hại hoặc là những cái côn trùng cắn phá ở dưới lá lan, sẽ giúp cho lá lan trở nên tươi khỏe hơn rất là nhiều. Và khi tưới, các bạn nên ưu tiên tưới vào buổi sáng trước 9 giờ. Vì trong khoảng thời gian đó cho đến trưa là những cái lá lan này đã khô lại rồi. Do đó các bạn không có lo những lá lan bị đọng nước và nó sẽ không gây ra thối lá. Trong một tuần, các bạn nên thực hiện tưới khoảng 2 lần. Vì cũng giống như những loại phân hữu cơ khác, mặc dù nước trà rất là an toàn cho cây lan hồ điệp, nhưng chúng ta vẫn phải có liều lượng thích hợp nhất, ở mức vừa phải, thì cây lan sẽ phát triển rất là tốt. Và khi tưới thì các bạn không được tưới vào những bông hoa đã nở, vì nó sẽ làm hư cánh hoa. Chúng ta được quyền tưới lên lá, thân, rễ và những cây lan đã nhú ngồng hoa. Và trong thành phần của nước trà có chứa rất nhiều nitơ và kali ở hàm lượng cao, cộng thêm các yếu tố vi lượng khác sẽ giúp ích cho những cây lan hồ điệp ra ngồng hoa rất to và mập mạp. Và khi đã nở hoa thì hoa rất là to và tươi, đậm màu. Và khi hoa nở thì sẽ rất là lâu tàn. Và đối với những cây lan hồ điệp thì khi chúng ta chăm sóc bằng nước trà thì rễ mọc lên rất là nhiều và khỏe mạnh. Và những chất đó là hoàn toàn tự nhiên, do đó các bạn yên tâm. Đây là một trong những cách rất tuyệt vời để chúng ta phục hồi những cây lan bị yếu. Sẽ có được bộ rễ cứng cáp, khỏe mạnh hơn rất nhiều. Và nó sẽ góp phần giúp cho những lá lan trở nên to bản, khỏe mạnh hơn. Và hy vọng với cách dùng nước trà để làm phân bón tưới cho cây sẽ giúp cho các bạn có nhiều sự lựa chọn hơn trong việc dùng phân bón tại nhà để tưới cho lan hồ điệp, giúp cho bộ rễ phát triển rất là khỏe mạnh và cứng cáp. Và video mình cũng xin tạm dừng tại đây. Yêu quý mình, các bạn nhớ like, chia sẻ và nhớ nhấn chuông để tiện theo dõi những video mới nhất mình sẽ tải lên cho các bạn xem. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo. Chúc các bạn luôn gặt hái được nhiều thành công trong việc trồng và chăm sóc lan hồ điệp tại nhà.